One, two, three, four. Bánh cuốn luôn bây giờ. Đây là bánh cuốn. Ừ, đâu. Em đi đâu? Mày không đi làm. Sao vậy? Nhiều hàng hả? Hàng nó bắn chịt hết buổi đêm hôm qua. Bán gì? Mang gì bán này? Đó, đấy chị mới nói đó. Nhưng mà chị mới nói là cô Hạnh là cô ấy. Nhưng mà ý là bảo là vẫn cái điện không? Thì là cô là kèo Cái đẹp nha. Trường lấy 500 bộ à? trường ấy 500 bộ hả? Nó có lại đi xem con gì ít cái chỉ còn lắm thôi. Đúng rồi, có chỉ là cái độc trọc thế này nè.
¿Cómo va a ser? Yo sé que yo... This is the lady for the Mickey on the rock here. Tôi chỉ còn 5 phút nữa. Tôi chỉ còn 5 phút nữa là đến giờ để việc của đội ca nhỏ mộng khi nghỉ các khác. Vậy thì tôi thông báo cho những người có thích của tôi ở trường đại học Pháp môn và phải mong phối tôi như để cho tôi với lại. Không, bật thấp thấp thì Là tiến sĩ lý của là tiến sĩ có số Nước mắm này chanh cho chồng yêu này. hôm bữa mày biết 19 đúng gì bố ăn gà ngon nhá.
Mình đến đây hơi sớm nên chợ chưa có mở. Họ bắt đầu mở thôi. Chị dạo khi làm gì với em xem trong nhà chợ vẫn mở đấy chị. Chị có. Anh Cuối nhá. Hả? Anh Cuối này. Đi ơi, đi. Anh ơi. Anh ơi. Bây giờ. Để đây gói này đó này, 3 con nhân, 5 con nhân này. Cái gà đây cơ. Thank you. Chị cho em chưa có luôn. Em được 1, 3, 4, 5 bánh, 6 bánh. Ôi má. Mình làm gì không? Nó là ngon lắm. Ôi kệ nó nói cả đời. Chứ vậy. Mấy ngày đâu mà. Rất là thơm luôn. Chút nghỉ nhá. Chút bê không? Cứ để đến thứ hai xem siêu âm nhà của chẳng được gì đâu mà. Hồ điều cả một ít nữa này. Cơm lam chấm miếng đậu phộng.
chẳng cái gì đâu. Theo đi đúng theo định kỳ nó một thứ hay đâu cũng cái thứ ơi, Phúc Viên có cái biểu hiện như nào ấy, Phúc Viên nhiều xinh xinh này. Này tàu ôm nhau đi ngủ. Đúng không? Ăn mấy củ gì đúng không? lại quay lại tự thú. Ôi giời ơi, nó ra mật à. Nó ra mật nó quánh hết ở cái mặt bố với nhắc nhắc. Chưa xong đâu nha, còn bây giờ làm nào.